Người đến sớm. Mai không thích đi hẹn hò, nhưng lần này cô đồng ý. Người bạn của cô nói, anh này rất hiền, nói chuyện ổn, thử đi. Mai chọn một quán cà phê nhỏ. Cô đến sớm 10 phút, như một thói quen thường lệ. Cô không thích làm người khác phải đợi chờ mình. Trong quán cà phê đã có một người đàn ông ngồi gần cửa sổ. Anh mặc áo sơ mi trắng, đang nhìn điện thoại. Mai nghĩ có thể đó là người mình sắp gặp, nhưng cô không chắc nữa. Cô ngồi xuống một bàn khác, mở điện thoại và chờ tin nhắn. 5 phút trôi qua, không có tin nhắn. 10 phút trôi qua, vẫn không có gì. Mai bắt đầu thấy hơi khó chịu. Cô không thích những người không đúng giờ. Cô nghĩ có lẽ mình sẽ đi về sớm. Đúng lúc đó, người đàn ông áo trắng đứng dậy, đi về phía cô. Xin lỗi, bạn là Mai phải không? Mai hơi bất ngờ. Cô gật đầu, anh mỉm cười. Mình là Nam. Mai nhìn anh vài giây. À, mình tưởng bạn chưa đến. Nam cười nhẹ. Mình đến trước bạn 15 phút. Mai ngạc nhiên. Vậy sao bạn không nói gì? Nam kéo ghế ngồi xuống. Mình muốn xem bạn làm gì khi chờ. Mai cảm thấy hơi khó hiểu, nhưng vẫn im lặng. Nam tiếp tục nói. Mình từng đi vài buổi hẹn. Có người đến muộn. Có người vừa ngồi đã than chán. Có người chỉ nhìn điện thoại. Mình muốn biết bạn sẽ như thế nào. Mai không biết nên cười hay nên khó chịu. Vậy bạn thấy sao? Nam nhìn cô một lúc rồi nói. Bạn không phàn nàn, bạn chỉ ngồi yên và chờ. Mình thấy điều đó khá hiếm. Mai thở nhẹ. Hoặc có thể mình chỉ đang định đi về thôi. Cả hai cùng cười. Cuộc trò chuyện sau đó diễn ra khá tự nhiên. Họ nói về công việc, về thói quen và cả những buổi hẹn trước đây. Không quá đặc biệt, nhưng cũng không quá tệ. Khi ra về, Nam nói, mình nghĩ hôm nay rất ổn. Mai gật đầu. Ừ, cũng được. Hai người không nói gì thêm, cũng không hứa hẹn, không lên kế hoạch cho lần gặp sau. Tối hôm đó, Mai nhận được một tin nhắn từ người bạn đã giới thiệu buổi hẹn. Thấy Nam thế nào? Nó hơi lạ, nhưng thật ra là một người rất tốt. Mai nhìn tin nhắn, rồi trả lời. Ổn, nhưng lần sau, đừng nói trước với anh ấy là mình sẽ đến sớm. Tin nhắn bên kia hiện đang nhập. Vài giây rồi trả lời. Ơ, tao đâu có nói. Mai dừng lại. Cô nhớ lại câu nói của Nam. Mình đến trước bạn 15 phút. Cô nhìn màn hình điện thoại thêm một lúc, rồi mỉm cười. Có lẽ không phải chỉ một người đang quan sát trong buổi hẹn đó. Thank you for listening to the Slow Vietnamese stories. To be able to practice your pronunciation and your listening, let's download the app for Speak. See you there!